Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ tin nha. Một tận thế giá lạnh bất ngờ ập đến. Trong một đêm, số phận của mọi người đã thay đổi. Không ai biết tận thế này sẽ kéo dài bao lâu. Tôi nằm trên giường, xem lại lời nhắn mẹ để lại trước khi qua đời. Tôi chìm vào suy nghĩ sâu xa. Mẹ nói rằng bạn thân tôi, Mộng Kiết, sẽ khiến tôi chết không có chỗ chôn. Trên TV không ngừng phát sóng các tin tức về những tận thế do cực lạnh gây ra. Vài giờ sau, khi tôi định đến hầm trú ẩn để thu dọn đồ của mẹ, thì nhận được cuộc gọi từ Mộng Kiết. Thiện Thiện, cậu đang ở đâu vậy? Tớ qua chỗ cậu nha. Tớ đang thu dọn di vật của mẹ. Bây giờ không tiện. Tối nay cậu hẵng đến tìm tớ. Sau khi cúp máy, tôi ngồi một mình và nhớ lại lời mẹ nói. Mộng Kiết sẽ hại chết con. Mãi đến khi tôi phát hiện ra gia đình mình có năng lực không gian và đã chuyển hết tiền trong nhà thành vật tư để cất giữ trong không gian đó, tôi mới hiểu lời mẹ nói là sự thật. Hơn nữa, Mộng Kiết luôn cố ý theo dõi hành tung của tôi, luôn muốn biết tôi đang ở đâu. Tôi biết cô ấy muốn cùng tôi vào hầm trú ẩn. Để tránh tận thế giá lạnh này, chỉ mình tôi có vé vào hầm trú ẩn. Nếu không có sự đồng ý của tôi, cô ấy không thể vào được. Trên máy bay, tôi liên tục lướt qua các tin tức ngoại tuyến. Một bài viết đã thu hút sự chú ý của tôi. Cực lạnh đã bao phủ toàn cầu, nhiều nơi đóng băng. Châu Phi và các khu vực khác đang trải qua trận tuyết lớn trăm năm có một. Nhiệt độ tại thành phố này sẽ tiếp tục giảm mạnh. Người dân hãy luôn cập nhật tình hình, giảm thiểu việc ra ngoài, chuẩn bị tốt các biện pháp phòng chống cực lạnh. Tôi cảm thấy hơi buồn cười, nhưng thông tin này có vẻ hơi phóng đại. Ban đầu tôi không tin lắm, nhưng nghĩ kỹ lại, tôi có cả một không gian đầy thức ăn và vật tư, và gia đình tôi còn lưu truyền những lời tiên tri về ngày tận thế. Họ đã chuẩn bị suốt nhiều thế hệ cho thời khắc này. Tất cả chỉ để con cháu đời sau có thể sống sót. Khi tôi đến được hầm trú ẩn, tuyết bên ngoài vẫn rơi dày đặc. Chào cô Thiện Thiện. Tôi là quản gia riêng của cô, Mao Bất Phàm. Xin mời theo tôi. Hầm trú ẩn này cực kỳ kiên cố. Về độ an toàn, cô hoàn toàn có thể yên tâm. Nó không chỉ chịu được nhiệt độ âm 200 độ C, mà còn được thiết kế để phòng ngừa các tận thế ngày tận thế khác mà Bất Phàm vừa đi vừa giới thiệu. Không hay biết, chúng tôi đã đến phòng giám sát. Trên màn hình, thế giới bên ngoài đã trở thành địa ngục băng giá. Bão tuyết như những con sóng dữ dội, tàn nhẫn nhấn chìm từng tấc đất của thành phố. Các tòa cao ốc cũng bị bao phủ bởi lớp băng dày. Gió mạnh cuốn theo tuyết, như những lưỡi dao sắc bén bay loạn khắp bầu trời. Nơi nào bị đi qua đều lập tức đóng băng. Không lâu sau, tôi nhìn thấy Mộng Kiết và một vài người quen cũ đang tiến vào sâu trong hầm trú ẩn. Cơ thể Mộng Kiết run lên trong giá lạnh. Tóc tai bù xù dính sát vào mặt. Khuôn mặt vốn tinh tế trước đây, giờ trông vô cùng thảm hại. Khi cô ấy đến gần hầm trú ẩn, đôi mắt bừng lên ánh nhìn tham lam. Cô ấy cố gượng cười trước ống kính camera. Giọng nói mang chút van xin. Thiện Thiện, cậu thân yêu, cậu nhất định phải cứu tớ. Chúng ta đã là bạn thân nhiều năm như vậy. Cậu không thể nhẫn tâm nhìn tớ chết ngoài này chứ. Thấy tôi không phản hồi, nụ cười của cô ấy dần biến mất. Ánh mắt trở nên dữ dằn. Cô ấy chỉ vào camera và bắt đầu chửi rủa. Một lúc sau, cô quay sang người bên cạnh, hằn học nói. Cô ta chắc chắn đang hưởng thụ bên trong. Tại sao chúng ta lại phải chịu rét ngoài này? Đợi tôi vào trong, nhất định tôi sẽ khiến cô ta trả giá. Nói xong, cô ấy bắt đầu điên cuồng đập cửa hầm trú ẩn. Nhưng ngón tay mảnh mai vì dùng sức quá mạnh mà đỏ lên. Nhưng cô ấy hoàn toàn không nhận ra, trong lòng vẫn không ngừng chửi rủa Thiện Thiện. Cô ấy liên tục lặp lại lời nguyền rủa của mình. Cậu là kẻ ích kỷ. Cậu nghĩ rằng cậu có thể trốn thoát được sao? Tôi nhìn Mộng Kiết qua màn hình giám sát, trong lòng đầy cảm giác lạnh lẽo. Người bạn thân từng cười đùa, chia sẻ bí mật với tôi, lại trở nên mong manh trước tận thế. Sự xấu xa của con người bị phơi bày không che giấu trong cái lạnh cực độ này. Tôi hiểu rằng trong ngày tận thế lạnh giá này, ngoài việc dựa vào bản thân và sự bảo vệ của hầm trú ẩn, tôi không thể đặt kỳ vọng vào bất cứ ai.
dù đó là người từng thân thiết nhất. Ban đầu, nhiệt độ đột ngột giảm mà không hề báo trước. Ngay sau đó, cơn bão tuyết như những cơn sóng trắng cuồng nộ, tràn ngập bầu trời và bao phủ khắp nơi. Chỉ trong chớp mắt, đường phố đã bị tuyết dày phủ kín. Xe cộ trên những con đường đóng băng trượt va chạm lẫn nhau. Mạng lưới điện cao thế hoàn toàn sụp đổ. Ngày 16 tháng 1 năm 2025, lúc 3 giờ sáng. Vừa mở mắt ra, cảm giác lạnh thấu xương ập đến tôi. Chiếc chăn ấm áp ban đầu, giờ đây giống như bị nhét đầy những tảng băng lạnh lẽo. Cái lạnh như hàng ngàn mũi kim đâm sâu vào cơ thể tôi. Không cách nào ngừng run rẩy. Nhìn xung quanh, một màu đen mịt mù bao phủ. Tôi với tay lấy chiếc điện thoại bên giường. Cái lạnh còn động lại xuyên qua ngón tay, lan khắp cơ thể. Sự sợ hãi không rõ ràng và cái lạnh làm tôi không thể thở nổi. Mặc vào chiếc áo phao dày cộm, tôi chậm rãi đi về phía phòng của bố mẹ. Cái lạnh từ tay nắm cửa giống như một ổ khóa băng, khiến tay tôi run rẩy khi mở cửa. Bên trong, bố mẹ tôi co ro trong chăn, run rẩy, gương mặt trắng bệch một cách đáng sợ. Bố mẹ đừng lo, con sẽ ra ngoài tìm xem có gì có thể dùng để sưởi ấm không. Khi bước ra khỏi nhà, làn khí lạnh trong hành lang như cơn sóng tràn ngập tôi. Lớp băng mỏng trên tường phát ra ánh sáng lạnh lẽo thấu xương, như thể không ngừng hút đi chút hơi ấm còn sót lại trong cơ thể tôi. Gió bão gào thét hòa cùng bão tuyết trong khu dân cư. Âm thanh rít gào ớn lạnh vang vọng khắp không gian. Những chiếc xe hơi đã bị chôn vùi dưới lớp tuyết dày. Những con đường từng tràn đầy sức sống, giờ đây trở thành một cảnh tượng chết chóc. Tôi cố gắng bước tới phòng khám trong khu dân cư. Cố gắng hết sức. Trong lòng chỉ có một suy nghĩ, làm sao để tìm được thuốc cứu chữa cho mẹ. Dù chỉ còn một tia hy vọng, tôi vẫn phải thử. Không biết đã đi bao lâu, cuối cùng tôi cũng đến phòng khám quen thuộc ngày trước. Thế nhưng, khung cảnh trước mắt khiến lòng tôi lạnh buốt. Cánh cửa phòng khám mở toang. Bên trong hoàn toàn lộn xộn. Thuốc men vương vãi khắp nơi. Tủ kệ bị lục tung không còn ngăn nắp. Rõ ràng nơi đây đã bị người khác càn quét trước đó. Tôi vẫn không từ bỏ, tiếp tục cẩn thận tìm kiếm giữa đống hỗn độn. Ngón tay tôi bị cào xước bởi các vỉ thuốc lạnh lẽo và những mảnh kính vỡ, đầy vết thương. Nhưng cuối cùng, tôi chỉ tìm được vài lọ dung dịch sát khuẩn và vài băng gạc. Những thứ này, đối với tình trạng nghiêm trọng của mẹ, hoàn toàn vô dụng. Thất vọng bước ra khỏi phòng khám. Cơn gió như càng trở nên dữ dội. Những bông tuyết lớn đánh mạnh vào người tôi, như muốn chế giễu nỗ lực vô ích của Trên đường về, tôi nhìn thấy một nhóm người tụ tập bên thùng rác đang cháy. Đôi mắt họ ánh lên vẻ đỏ ửng vì lửa, nhưng vẫn đầy sợ hãi và lo lắng. Tôi tiến gần hơn, nghe thấy họ đang tranh cãi. Nếu lửa tắt, chúng ta sẽ chớp cống ở đây. Phải tìm thêm nhiên liệu. Nhưng bên ngoài quá nguy hiểm. Đi ra ngoài khác gì tự sát. Tôi không đi đâu cả. Nhìn họ run rẩy dưới cái lạnh thấu xương. Sự khan hiếm tài nguyên dường như đang dần dập tắt hy vọng sống sót của con người. Tôi lặng lẽ rời đi, nhanh chóng bước chân về nhà. Khi về đến nhà, tình trạng của cha mẹ tôi đã tồi tệ hơn. Hơi thở của cha yếu đến mức khó nhận thấy. Mẹ tôi cũng rơi vào trạng thái nửa mê man. Tôi lo lắng vô cùng, nhưng lại không biết phải làm gì. Tôi nắm chặt tay mẹ, hy vọng có thể truyền chút hơi ấm cho bà. Nước mắt tôi không kiềm được mà tuôn rơi. Mẹ phải cố gắng lên. Con nhất định sẽ nghĩ ra cách. Mẹ khẽ mở mắt, chậm rãi nói, Thiện Thiện, đừng lo cho mẹ nữa. Con hãy sống thật tốt nhé. Không, mẹ, con nhất định sẽ tìm được thuốc.
chữa khỏi bệnh cho mẹ. Chúng ta sẽ cùng sống sót. Lúc này, tôi bỗng nhớ đến trung tâm mua sắm lớn bên kia thành phố, ở đó có rất nhiều loại hàng hóa. Có lẽ tôi vẫn có thể tìm thấy thứ gì hữu ích. Tôi quyết định mạo hiểm thêm lần nữa. Sau khi để lại cho bố mẹ một ít thức ăn và nước, tôi vội vàng lên đường đến siêu thị. Trên đường đến trung tâm thương mại, tôi gặp một người bạn học cũ. Cậu ấy đang dẫn gia đình mình khó nhọc bước đi trong tuyết. Khi nhìn thấy tôi, cậu ấy như nhìn thấy cứu tinh. Thiện Thiện, cậu biết nơi nào an toàn không? Nhà của chúng tôi đã đóng băng đến mức không thể ở được nữa. Cái lạnh này thực sự quá đáng sợ. Tớ cũng đang tìm kiếm. Bây giờ tớ định đến trung tâm thương mại xem sao. Hy vọng có thể nhận được sự giúp đỡ. Khuôn mặt Mộng Kiết hiện rõ sự thất vọng. Tôi tiếp tục hành trình qua băng tuyết lạnh giá. Mỗi bước đi đều như đang vượt qua một rào cản khổng lồ. Cuối cùng, tôi đã đến trung tâm thương mại. Nhưng nơi này cũng đã bị băng tuyết bao phủ. Cánh cửa chính bị đóng chặt. Tôi tìm kiếm xung quanh lối vào, phát hiện một cánh cửa bên hông đã bị đẩy hé ra một phần. Tôi cố gắng chen qua khe cửa để vào trong. Bên trong trung tâm thương mại tối tăm và lạnh lẽo, kệ hàng nghiêng ngả khắp nơi. Nhiều sản phẩm bị chôn vùi dưới lớp băng tuyết. Tôi lục lọi khu vực thực phẩm trong một thời gian dài. Cuối cùng, tôi đã tìm thấy những thứ quý giá, thịt đông lạnh và bánh bao đông lạnh. Ngay khi tôi định đi đến khu vực đồ dùng sinh hoạt, tôi tìm thấy một vài túi sưởi tay và vài chiếc chăn lông dày. Khi tôi chuẩn bị rời đi, bỗng nghe thấy tiếng bước chân hỗn loạn. Đây là ngày thứ 3 kể từ khi cực hàn bắt đầu. Đường xá bị tuyết dày phong tỏa. Đường dây cũng biến dạng vì nhiệt độ thấp. Hệ thống cấp nước thành phố đã hoàn toàn sụp đổ. Đường ống nước bị đông cứng bởi giá rét. Các siêu thị cũng đã bị vét sạch hàng hóa. Tôi nấp sau kệ hàng, ôm chặt số đồ vừa tìm được. Run rẩy không ngừng. Nhóm người kia vừa lục lọi hàng hóa, vừa chửi rủa lớn tiếng. Thời tiết này đúng là quá quát, chẳng ai chịu nổi. Đây chính là nguồn sống. Ai cướp được thì sẽ có cơ hội sống sót. Trong không gian tối mịt, tôi giữ chặt miệng mình, sợ phát ra bất kỳ tiếng động nào làm nhóm người kia chú ý đến. Họ điên cuồng lục soát trong siêu thị với những món vũ khí lấp lánh. Trong ánh sáng lạnh lẽo, mỗi nơi họ đi qua đều là một mớ hỗn độn. Hàng hóa vương vãi khắp nơi. Thời gian dường như ngừng trôi tại đây. Mỗi giây phút trôi qua dài đến vô tận. Chỉ khi tiếng bước chân của họ dần biến mất, tôi mới dám từ từ bước ra từ kệ hàng. Cơn bão tuyết như con quái vật dữ tợn lao tới. Gió lạnh như vô số lưỡi dao cắt qua mặt tôi. Mỗi bước đi đều đòi hỏi một nỗ lực khổng lồ. Tôi cúi đầu, dồn toàn bộ sức lực, chậm rãi di chuyển trong lớp tuyết dày tới thắt lưng. Tuyết lạnh thấu xương không ngừng tràn vào đôi ủng của tôi. Lạnh buốt nhanh chóng lan ra khắp cơ thể. Nghĩ đến cha mẹ đang ốm nặng ở nhà, tôi bất chấp tất cả, khó khăn bước đi trong tuyết dày. Không biết đã đi bao lâu, cuối cùng cũng trở về nhà. Nhìn căn nhà lạnh lẽo, tôi lập tức cảm thấy vô cùng tuyệt vọng. Tôi lao vào phòng của cha mẹ. Nhưng cha đã không còn hơi thở nữa. Hơi thở của mẹ cũng rất yếu ớt. Tôi tiến lại bên cạnh mẹ, gọi lớn, mẹ ơi, mẹ tỉnh lại đi. Mẹ từ từ mở mắt. Yếu ớt nói, Chiến Chiến. Mẹ nói yếu ớt, con nhất định phải sống thật tốt. Sau đó, mẹ nhắm mắt lại. Tôi đau đớn gào khóc thật to. Hai tay không ngừng run rẩy. Trong khoảnh khắc đó, tôi như rơi vào vực sâu tăm tối vô tận. Thế giới của tôi hoàn toàn sụp đổ. Mọi hy vọng đều tan biến. Không biết đã bao lâu trôi qua, tôi từ từ ngẩng đầu lên. Tôi nhìn ra ngoài cửa sổ, nơi bão tuyết hoành hành, ngẩn ngơ trong chốc lát. Cố gắng kìm nén nỗi đau trong lòng, tôi đứng dậy thu dọn đồ đạc, quyết định rời khỏi nơi này để tìm kiếm những người sống sót khác. Trong thế giới tận thế này, chỉ khi đoàn kết với nhiều người hơn thì mới có một tia hy vọng. Tôi hít một hơi thật sâu, dũng cảm mở cửa nhà, một lần nữa bước vào băng tuyết lạnh giá. Mặc dù phía trước đầy dẫy những điều chưa biết và nguy hiểm, nhưng tôi đã không còn sợ hãi. Trong biển tuyết mênh mông, tôi tiến bước khó nhọc.
Gió rít cao, bão tuyết bay mịt mù, trước mắt là con đường mờ mịt không rõ lối. Mỗi bước đi đều đòi hỏi nỗ lực khổng lồ. Không biết đã đi bao lâu, một căn nhà nhỏ bị bỏ hoang hiện ra trước mắt tôi. Đối với tôi, đó cũng xem như là một nơi tạm thời tránh gió tuyết. Bên trong căn nhà là cảnh tượng lộn xộn, góc nhà có một chiếc xẻng cũ kỹ, một khẩu súng săn 2 nòng, vài thanh củi khô và một vài chiếc áo bông cũ. Sau khi đốt lửa lên, ngọn lửa ấm áp dần xua tan cái lạnh trong nhà. Tôi ngồi cạnh bếp lửa, vừa hong khô quần áo ướt, vừa suy nghĩ kế hoạch tiếp theo. Sau khi nghỉ ngơi đôi chút, tôi lại tiếp tục lên đường. Không biết đã đi bao lâu, tôi nhìn thấy một trạm xăng bị tuyết trôn lấp một phần. Không biết đã đi bao lâu, một trạm xăng bị tuyết phủ kín hầu hết hiện ra trước mắt. Tôi cẩn thận bước vào cửa hàng của trạm xăng. Bên trong cửa hàng là một không gian tối tăm và lạnh lẽo. Kệ hàng bị đổ nghiêng và các sản phẩm rơi vãi khắp nơi. Lúc này, tôi đang tập trung vào việc tìm kiếm các vật phẩm có thể hữu ích trong của sói phá vỡ sự tĩnh lặng. Một con sói biến dị từ trong bóng tối bước ra, đôi mắt của nó lấp lánh ánh sáng đáng sợ phá vỡ sự im lặng. Một con sói biến dị từ trong bóng tối bước ra, đôi mắt sáng loáng chứa đựng ánh nhìn kỳ quái, răng sắc như dao, rõ ràng đã bị môi trường khắc nghiệt của ngày tận thế biến đổi hoàn toàn, trở thành một cỗ máy sát thương cực kỳ hung hãn.